Cập nhật tình hình cuộc xung đột nảy lửa ở Đông Âu. Tổ chức Mỹ cho biết sau khi Ukraine liên tục phản công, Nga dường như đang chuyển quân và thiết bị quân sự từ bờ Tây sang bờ Đông sông Dnipro. Cố vấn trước tư lệnh quân đội Ukraine vừa tiết lộ mục tiêu thực sự của Kiev trong xung đột. Có thông tin ông Putin mang theo vali hạt nhân gửi thông điệp răn đe mới đến phương Tây. Quan hệ kình địch giữa Mỹ và Nga lại sục sôi khi Moscow nói đang phải đối mặt với một loạt mối đe dọa từ Mỹ. Đó là những gì? Giữa căng thẳng, NATO nêu điều kiện để phương Tây bắt tay với Nga. Đáng chú ý, Ukraine trừng phạt vợ con gái của Ngoại trưởng Nga. Một số tin tức đáng chú ý khác, EU chật vật với bài toán năng lượng không hồi kết. Tư lệnh Hải quân Mỹ nói Trung Quốc có thể dùng vũ lực với Đài Loan trước năm 2024. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin ngày hôm nay là những cập nhật liên quan đến chảo lửa sục sôi ở Đông Âu. Thưa quý vị, Sky News dẫn thông tin từ Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ cho biết Nga dường như đang di chuyển các thiết bị quân sự từ bờ Tây sông Dnipro sang bờ Đông sau các đợt phản công của lực lượng Ukraine. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh, một số báo cáo có dẫn hình ảnh vệ tinh cho thấy một chiếc phà chở hàng của Nga đi qua sông Dnipro từ Kozhatske ở bờ Tây đến Nova Kakhovka ở bờ Đông. Chuyển biến này được cho là đã bắt đầu từ đầu tháng 10. Viện Nghiên cứu Chiến tranh của Mỹ cho biết thêm, quân đội Nga có khả năng đang cố chuyển lượng lớn quân và khí tài khỏi bờ Tây sông Dnipro. Truyền thông Anh Sky News bình luận màn chuyển quân ở trên được xem là một cách để Moscow tránh lặp lại sai lầm, dẫn đến tổn thất lớn ở vùng Kharkiv khi Ukraine phản công. Cho đến nay, dù thừa nhận tình hình giao tranh diễn ra căng thẳng, nhưng Nga vẫn khẳng định chiến dịch quân sự đặc biệt vẫn đang đi đúng kế hoạch. Moscow quyết tâm đạt được những mục tiêu đã đề ra. Hiện những thông tin liên quan đến mặt trận ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng độc lập. CNN đưa tin cố vấn cho Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine đã tiết lộ mục tiêu mà Kiev đặt ra trong cuộc xung đột với Nga. Theo đó, thì quốc gia Đông Âu được cho là đã chọn con đường từ chối đàm phán với Nga và quyết tâm chiến đấu để vạch lại biên giới vào năm 1991, vốn được thiết lập sau khi Liên bang Xô Viết sụp đổ. Cụ thể, trong cuộc phỏng vấn với CNN, ông Dasrai, cố vấn cho quân đội Ukraine đã kêu gọi các quốc gia phương Tây bổ sung nguồn vũ khí viện trợ cho Kiev. Ông nhấn mạnh Ukraine rất cần các hệ thống phòng không và tiêm kích, họ không quan tâm đến việc ngoại giao với Nga. Ông Rice nói, theo quan điểm của tôi, Nga đang cố gắng nối lại các cuộc đàm phán và nối lại hiệp ước mà các bên đã đạt được vào năm 2014. Tuy nhiên, theo vị cố vấn, Ukraine không muốn điều đó. Kiev muốn giành lại toàn bộ lãnh thổ được xác định từ năm 1991. Được biết, biên giới của Ukraine vào năm 1991 bao gồm cả 4 tỉnh là Donetsk, Luhansk, Kherson và Zaporizhia mà Nga đã tuyên bố sáp nhập sau cuộc trưng cầu dân Ý mà Kiev cho là bất hợp pháp hồi tháng trước, cùng bán đảo Crimea mà Moscow hợp nhất với Nga vào năm 2014. Điện Kremlin đã nói rõ rằng họ không có ý định đảo ngược kết quả của các cuộc bỏ phiếu. Gần đây, Tổng thống Vladimir Putin đã tuyên bố ông sẵn sàng đàm phán với Ukraine. Tuy nhiên, nhà lãnh đạo lưu ý, ông sẽ không bàn đến vấn đề liên quan đến 4 khu vực mà Moscow vừa sáp nhập. Bên cạnh những nhận định trên, ông Rice đã bày tỏ hy vọng Ba Lan có thể cấp máy bay quân sự cũ của Nga cho Ukraine để đổi lấy các tiêm kích F-16 của Mỹ. Vị cố vấn nhấn mạnh Kiev đang cần hệ thống phòng không, tên lửa và máy bay. Mỹ đang chuẩn bị rất nhiều vũ khí cần thiết nói trên và đang trong quá trình chuyển giao cho Ukraine. Được biết, ông Rice đã được mời làm cố vấn đặc biệt cho ông Valery Zaluzhnyi, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine từ hồi tháng 6, theo lời mời cá nhân của vị tướng này. Theo trang Linet, vị cố vấn nói rằng ông hoàn toàn tự nguyện hỗ trợ cho Ukraine. Theo RT, lời kêu gọi đàm phán gần nhất đã được Nga đưa ra hồi tuần trước. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói rằng các mục tiêu của Moscow có thể đạt được thông qua ngoại giao. Do đó, nước này vẫn để ngỏ khả năng đàm phán. Tuy nhiên, ông Peskov lưu ý các cuộc đối thoại khó có thể xảy ra ở thời điểm hiện tại do Ukraine vẫn giữ lập trường rất thù địch. Trái với nhận định của ông Rice, các quan chức cấp cao của Mỹ cho rằng Tổng thống Vladimir Putin không quá mặn mà với việc đối thoại có ý nghĩa. Washington cho rằng những quyết định mà ông chủ Điện Kremlin đưa ra gần đây là không hợp lý. Hôm 20 tháng 10, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken chia sẻ với ABC News rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin có lý trí nhưng các quyết định mà ông ấy đưa ra, hay nói cách khác là các mục tiêu của ông ấy không hợp lý. Ngoài ra, ông Blinken cũng nói rằng cho đến nay Mỹ thấy rằng ông chủ Điện Kremlin không quan tâm đến các hoạt động ngoại giao có ý nghĩa. Thông tin trên được ông Blinken đưa ra chỉ một ngày sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng việc ông Putin thiết quân luật trên một số khu vực của Ukraine cho thấy nhà lãnh đạo Nga đang ở một vị thế rất khó khăn khi lãnh đạo cuộc giao tranh ở nước láng giềng. Được biết, Tổng thống Putin đã tuyên bố thiết quân luật ở các nước Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Luhansk.
cũng như các vùng Kherson và Zaporizhia. Thượng viện Nga đã thông qua sắc lệnh của ông Putin vào cuối ngày. Quyết định này được đưa ra sau khi ông Sergei Surovikin, Tổng chỉ huy chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine, nói rằng tình hình ở khu vực xung đột đang căng thẳng và nguy hiểm cho người dân tại các vùng vừa sáp nhập. Phía Nga cáo buộc các lực lượng Ukraine thường xuyên nhắm vào các cơ sở hạ tầng dân sự. Ngoài ra, ông Surovikin cũng cảnh báo có thông tin cho thấy là Ukraine có thể tấn công đập của nhà máy thủy điện Kakhovka ở vùng Kherson, gây ra lũ lụt lớn. Để đề phòng, chính quyền Kherson đã thông báo chuyển dân thường từ một số khu vực trong vùng sang tả ngạn sông Dnepr. Thời gian qua, Ukraine đã liên tục tuyên bố sẽ thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, lấy lại mọi vùng đất bị Nga kiểm soát, bao gồm các vùng mà Moscow vừa sáp nhập và cả bán đảo Crimea. Thưa quý vị, vào sáng ngày 21 tháng 10, theo Sky News, Nga đã công bố nhiều hình ảnh khá bất thường. Đó là ảnh Tổng thống Nga Vladimir Putin đến thăm một địa điểm huấn luyện lực lượng dự bị ở vùng Ryazan, ở phía đông nam Moscow, sau khi cùng Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu kiểm tra địa điểm tập huấn. Ông chủ điện Kremlin đã chụp ảnh ôm hôn một người lính, sau đó bắn một khẩu súng trường. Tuy nhiên, Sky News đăng hình ảnh chỉ ra điểm đáng chú ý nhất là sự xuất hiện của một vật bí ẩn được cho là cặp hạt nhân của Nga. Sky News chỉ ra trong bức ảnh mà Nga đăng tải về hoạt động mới nhất của Tổng thống Putin, có người đàn ông ở hậu cảnh cầm một vật. Một số nhà quan sát phỏng đoán có thể là một trong những chiếc cặp hạt nhân Triget của Nga, hay còn được gọi là bóng đá hạt nhân. Triget là một phần của hệ thống tự động chỉ huy và kiểm soát lực lượng hạt nhân chiến lược của Nga, hay còn gọi là Kadbek. Một số chuyên gia nhận định Nga có 3 cặp hạt nhân và Tổng thống luôn giữ một trong số đó mọi lúc mọi nơi. Theo Sky News, những phỏng đoán liên quan đến chiếc cặp trong bức ảnh không thể được xác minh. Tuy nhiên, vẫn có một số nhà bình luận cho rằng đây có thể là một nỗ lực của Tổng thống Putin cho việc gửi thông điệp răn đe mới đến phương Tây sau một loạt tuyên bố trước đó của ông liên quan đến khả năng hạt nhân của Nga. Nga đã nhiều lần khẳng định nước này không đe dọa bất kỳ bên nào. Moscow chỉ sử dụng hạt nhân khi an ninh đất nước bị đe dọa bởi hạt nhân hoặc vũ khí thông thường một cách quá mức. Cũng liên quan đến các màn răn đe về hạt nhân của Nga và phương Tây, Sputnik News đưa tin, tuần trước Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh rằng Moscow không đe dọa bất kỳ bên nào bằng vũ khí hủy diệt. Chính phương Tây mới là bên dùng các luận điệu hạt nhân để leo lái dư luận theo hướng Moscow có vẻ như chuẩn bị thực hiện cuộc tấn công bằng vũ khí hủy diệt hàng loạt. Hôm 20 tháng 10, Đại sứ Nga tại Washington, Anatoly Antonov đã yêu cầu Mỹ không mang hạt nhân ra đe dọa vì sẽ không có kẻ chiến thắng trong cuộc xung đột khủng khiếp đó. Chia sẻ với nhật báo Nga Rossiyskaya Gazeta hôm 20 tháng 10, ông Antonov cho rằng Moscow đang phải đối mặt với một loạt các mối đe dọa từ Washington. Ông Antonov viện dẫn tuyên bố của các cựu tướng Mỹ Ben Hodges và David Patrick rằng Washington cần thực hiện các cuộc tấn công thông thường chống lại lực lượng vũ trang Nga và hạm đội Biển Đen, hoặc lời kêu gọi của cựu cố vấn an ninh quốc gia Mỹ John Bolton về việc thay đổi chế độ tại Nga. Ngoài ra, ông nói rằng gần đây cũng đã xuất hiện một số tuyên bố điên rồ về việc tấn công giới lãnh đạo quân sự chính trị Nga mà không có một lý do hợp lý. Vị đại sứ chia sẻ với nhật báo Nga rằng ông tự hỏi điều gì đang tồn tại trong tâm trí của các nhà hoạch định quân sự Mỹ. Ông Antonov nói đã đến lúc Washington nên từ bỏ những luận điệu phi lý về hạt nhân cùng thái độ vô trách nhiệm của mình. Chúng ta không nên vung dùi cui hạt nhân và khua khoáng vũ khí hủy diệt. Đây là vấn đề cực kỳ nhạy cảm. Các nước cần khắc ghi điều này mỗi ngày. Không nên có xung đột hạt nhân, sẽ không có bên chiến thắng trong một cuộc chiến như vậy. Vị đại sứ cho rằng Washington đã không thể cưỡng lại hào quang của chiến thắng mà nước này tự xưng sau chiến tranh lạnh. Ông nhấn mạnh, tôi muốn nói rằng những quan chức Mỹ nhanh nhạy sẽ nhận thấy hậu quả khi quan hệ Nga-Mỹ xấu đi. Tôi muốn những lời kêu gọi hòa bình được Hoa Kỳ lắng nghe nhiều hơn. Dù vậy, đại sứ lưu ý, bất chấp căng thẳng leo thang, Washington và Moscow vẫn chưa tiến tới ngưỡng nguy hiểm của một cuộc xung đột hạt nhân. Dù vậy, ông vẫn cảnh báo nguy cơ của khủng hoảng tên lửa Cuba năm 1962 lặp lại. Hồi đầu tháng 10, Mỹ đã công bố một chiến lược an ninh quốc gia mới, trong đó mô tả Nga là mối đe dọa tức thì và lâu dài đối với trật tự an ninh châu Âu. Theo chiến lược này, Mỹ sẽ tuân thủ việc giảm thiểu rủi ro bùng nổ xung đột hạt nhân, nhưng vẫn hiện đại hóa vũ khí hủy diệt và tăng cường các cam kết răn đe với đồng minh. Hôm 20 tháng 10, Phó Tổng thư ký NATO Monsieur Guenna cho biết ông không loại trừ việc Nga trở về với hệ thống chuẩn mực của châu Âu và các nước phương Tây sẽ nối lại quan hệ hợp tác với Moscow. Tuy nhiên, điều đó chỉ thành hiện thực với một số điều kiện, và đó là gì? Sputnik News đưa tin trong một cuộc trao đổi với quỹ Marshall của Đức, ông Guenna phát biểu,
Tôi không thể nói rằng Nga sẽ không bao giờ trở thành một phần của hệ thống chuẩn mực châu Âu. Tại sao không? Thậm chí các nước có thể hợp tác. Tuy nhiên, điều đó chỉ thành hiện thực nếu Moscow quyết định trở lại và tuân thủ các quy tắc cũng như điều lệ của Liên Hợp Quốc, đồng thời hành xử và tham gia với tư cách là một thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế. Khi họ làm được điều đó, tôi thấy không có lý do gì để chúng ta không xem xét chấp nhận sự trở lại của Nga. Truyền thông Nga Sputnik chỉ ra NATO đang có nỗ lực mở rộng lãnh thổ ở Đông Âu, bất chấp cam kết của Washington vào năm 1990 về việc không đưa các nước ở khu vực trên vào liên minh. Phía Moscow nói rằng trong nỗ lực xoa dịu căng thẳng, Nga đã gửi cho NATO và Mỹ một loạt đề xuất thỏa thuận an ninh vào cuối năm 2021 nhằm cải thiện quan hệ giữa Điện Kremlin và các chính phủ phương Tây. Tuy nhiên, Moscow tố Washington và NATO đã phớt lờ điều đó và buộc Nga phải phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine. Trong khi đó, phương Tây nói rằng từ lâu Nga đã nuôi kế hoạch hợp nhất Ukraine. Thưa quý vị, trong tuần qua, Belarus là quốc gia được nhắc đến như một bên có thể can dự vào xung đột ở Đông Âu và gây ra cơn ác mộng cho Ukraine bất cứ lúc nào. Có phỏng đoán là Moscow triển khai thêm quân ở Minsk để chuẩn bị dồn lực tấn công Kiev. Tuy nhiên, trong bản cập nhật thông tin về xung đột ở Đông Âu hàng ngày hôm 21 tháng 10, Bộ Quốc phòng Anh đã xác nhận không có khả năng Nga đã triển khai lượng đáng kể quân đội bổ sung ở Belarus, theo Sky News cho biết. Theo Sky News, đã có nhiều video được công bố cho thấy là quân đội Nga xuất hiện ở Belarus. Thông điệp trên được đưa ra giữa bối cảnh có nhiều thông tin cho rằng có 70.000 quân Belarus và 15.000 người Nga sẽ tham gia vào lực lượng hiệp đồng. Mặc dù Minsk đã nói rằng chỉ khoảng 7.000 lính Nga sẽ hiện diện trong lực lượng chung. Tuy nhiên, một số nhà quan sát cho rằng số quân xứ Bạch Dương ở Belarus sẽ không đáng kể. Theo Bộ Quốc phòng Anh, điều đó có nghĩa là Nga khó có thể tạo ra các đội hình sẵn sàng chiến đấu với quy mô như đồn đoán, trong khi quân đội của nước này đang chiến đấu ở Ukraine. Trong khi đó, quân đội Belarus rất có thể duy trì khả năng tối thiểu để thực hiện các hoạt động phức tạp. Belarus là quốc gia không tham gia trực tiếp nhưng đã tích cực hỗ trợ Nga sau khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine. Mới đây thì quốc gia này đã lên tiếng về khả năng thanh toán sau một thời gian chịu các biện pháp trừng phạt từ Mỹ và các quốc gia phương Tây. Thông tin ngày 19 tháng 10 của Reuters cho hay Belarus không thể trả các khoản nợ đến hạn của nước ngoài do các biện pháp trừng phạt của Mỹ và phương Tây. Trước đó, trong ngày 17 tháng 10, Ngân hàng Thế giới cho biết đã đặt tất cả các khoản vay của Belarus từ tổ chức này vào tình trạng nợ xấu do các khoản vay đến hạn thanh toán đã lên đến 68,43 triệu đô la. Là đồng minh thân cận của Nga, Belarus cho phép Nga sử dụng lãnh thổ để thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt từ tháng 2. Tuy nhiên, nước này bác bỏ cáo buộc đã cho binh sĩ trực tiếp chống Ukraine. Trong khi tình hình trên mặt trận căng như dây đàn, các màn trừng phạt qua lại vẫn tiếp diễn. Đáng chú ý là theo hãng tin TASS, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã thông qua quyết định của Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia nước này về việc trừng phạt vợ và con gái của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov. Theo một tài liệu được đăng trên trang web của Tổng thống Ukraine, Kiev đã áp lệnh trừng phạt với bà Maria Alexandrovna Lavrova, sinh năm 1950, vợ ông Lavrov, và cô Yekaterina Sergeyevna Vinokurova, sinh năm 1983, con của Ngoại trưởng Nga trong vòng 10 năm. Các biện pháp này bao gồm đóng băng tài sản và cấm mua đất. Được biết trước đó, các biện pháp trừng phạt tương tự đã được Ukraine giáng lên chồng của cô Yekaterina Sergeyevna Vinokurova, là anh Alexander Vinokurov, sinh năm 1982, một doanh nhân, chủ tịch của công ty Marathon Group. Theo TASS, đến nay ông Zelensky đã áp đặt các biện pháp trừng phạt với tổng cộng 2.507 cá nhân và 1.374 thực thể ở Nga, Belarus và một số quốc gia khác. Vào ngày 9 tháng 6, Tổng thống Ukraine đã trừng phạt người đồng cấp Nga Vladimir Putin và các quan chức hàng đầu khác của Moscow, bao gồm các thành viên nội các như Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov. Truyền thông Nhật NHK dẫn một số nguồn tin từ chính phủ Hoa Kỳ cho biết là các lệnh trừng phạt thương mại và kiểm soát xuất khẩu nhằm vào Nga đang phát huy tác dụng, trong đó nền công nghiệp quốc phòng Nga chịu tác động nặng nề nhất. Hôm 20 tháng 10, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ cho biết Nga đang gặp khó khăn trong việc tiếp cận thị trường chất bán dẫn và các thiết bị công nghệ cao. Điều này ảnh hưởng đến việc phát triển và sản xuất các loại vũ khí hiện đại của Moscow, trong đó có các tên lửa đạn đạo siêu thanh và tên lửa đất đối không. Bên cạnh đó, một số báo cáo cũng cho thấy các nhà máy cơ khí quốc phòng chuyên cung cấp các phụ tùng và linh kiện thay thế của Nga cũng không thể duy trì sản xuất. Các đơn vị phải tái sử dụng các dòng vũ khí cũ hoặc tận dụng các nguyên liệu hiện có. Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, để bù đắp phần nào sự thiếu hụt nguồn cung vũ khí, Điện Kremlin đã nhiều lần liên hệ với các đồng minh trung thành của mình như Iran, Syria và Triều Tiên để tìm mua các loại vũ khí như đạn pháo và tên lửa. Trong khi đó, Nga và các đối tác đều phủ nhận cáo buộc từ Hoa Kỳ.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng năng lượng ở châu Âu, Reuters đưa tin là các nhà lãnh đạo EU đã kết thúc một cuộc tranh luận khác liên quan đến câu chuyện năng lượng. Tuy nhiên thì họ vẫn chưa đạt được thỏa thuận về việc có nên giới hạn giá khí đốt hay không. EU đang phải vật lộn với tình trạng giá năng lượng tăng cao, dẫn đến tình trạng lạm phát và suy thoái gia tăng trên toàn châu lục. Diễn biến trên xảy ra khi Nga cắt giảm nguồn cung khí đốt sang châu Âu, sau khi phương Tây giáng liên hoàn trừng phạt lên Moscow do chiến dịch quân sự ở Ukraine. Phát biểu trước báo giới sau cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết, những bước tiến mà chúng tôi đã đạt được là các quy tắc về chia sẻ khí đốt, cũng như thắt chặt tinh thần đoàn kết để giải quyết bài toán năng lượng. Bà Leyen cho biết, lãnh đạo các nước thành viên EU đã tán thành một trong những đề xuất giảm giá năng lượng, cụ thể là áp dụng một mức giá tiêu chuẩn cho khí đốt tự nhiên hóa lỏng, mặc dù việc luật hóa kế hoạch này cần tiếp tục được thảo luận trong những tuần tới. Đáng chú ý, theo Reuters, sau nhiều tuần đàm phán và kể cả sau hội nghị thượng đỉnh hôm 20 tháng 10, EU vẫn chưa có quyết định cuối cùng về mức trần giá khí đốt. Ngoài bất đồng nói trên, các nhà lãnh đạo khối cũng mâu thuẫn về kế hoạch chi tiêu của các quốc gia giữa bối cảnh nhiều nước đã cấp gói hỗ trợ lớn để giúp các ngành công nghiệp và hộ gia đình của họ vượt qua cuộc khủng hoảng năng lượng, trong đó có Đức và Pháp. Điều này được cho là có thể tạo ra sự bất công bằng trên thị trường và làm suy yếu sức cạnh tranh trên thị trường chung của khối. Hôm 20 tháng 10, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết là các nhà lãnh đạo EU phải thảo luận mức giá năng lượng phù hợp giữa bối cảnh giá khí đốt ở châu Âu đang giảm với tốc độ không đủ nhanh, theo Reuters đưa tin. Reuters đưa tin chia sẻ với báo giới sau cuộc họp của EU tại Bruxelles, ông Scholz nói, rõ ràng là giá khí đốt, dầu mỏ và than đá phải giảm, giá điện cũng phải giảm xuống. Điều này đòi hỏi nỗ lực chung của tất cả các nước ở châu Âu. Ngoài ra, Thủ tướng Đức cũng bảo vệ đề xuất lá chắn phòng thủ trị giá 200 tỷ euro của chính phủ. Gói ngân sách này được Berlin dùng để giảm giá khí đốt, cắt giảm thuế bán nhiên liệu. Mục tiêu là bảo vệ các công ty và hộ gia đình khỏi tác động của tình trạng giá năng lượng tăng cao. Ông nói, nhờ gói hỗ trợ này, chúng tôi có thể hỗ trợ công dân của mình trong năm nay và năm sau, chẳng hạn như giá ga và điện. Nếu các bạn nói rằng đó là một kế hoạch dài hạn, thì đó chính xác là những gì Pháp, Ý, Tây Ban Nha và nhiều quốc gia khác đang làm. Cũng sau cuộc họp ở Bruxelles, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez cho biết là nước này đã đạt được thỏa thuận với Bồ Đào Nha và Pháp về việc thay thế kế hoạch đường ống dẫn khí đốt có tên là MidCat bằng một hành lang xanh mới nối giữa Barcelona và Marseille để vận chuyển khí tự nhiên và hydro, theo Reuters đưa tin. Theo hình ảnh được Bộ Năng lượng Tây Ban Nha công bố, hành lang mới giữa Tây Ban Nha và Pháp sẽ được lắp đặt dưới nước, trái ngược với dự án đường ống dẫn khí MidCat ở Pyrenees. Hành lang xanh sẽ kết nối Barcelona và khu vực Marseille, nơi nổi tiếng là trung tâm hóa dầu lớn. Ông Sánchez cho biết thêm, các nhà lãnh đạo của ba nước sẽ hội đàm trong thời gian ngắn tới để thảo luận về thời gian, mức đầu tư cần thiết và số tiền mỗi nước sẽ đóng góp. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, hôm 19 tháng 10, Tư lệnh cấp cao của Hải quân Hoa Kỳ USN, ông Michael Greenday, cho biết là trong thời gian sắp tới, tình hình ở eo biển Đài Loan sẽ tiếp tục có những diễn biến căng thẳng. Dựa trên những động thái gần đây của Trung Quốc, ông Greenday cho biết một cuộc xung đột có thể xảy ra bất kỳ lúc nào từ giờ cho đến trước năm 2024, sớm hơn nhiều so với dự kiến trước đó là năm 2027. Khi được hỏi rằng Hải quân Mỹ đã có những sự chuẩn bị gì cho tình huống này, vị tư lệnh đã khẳng định rằng Washington và các đồng minh cần phải theo dõi mọi động thái từ Trung Quốc, nhất là trước, trong và sau sự kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trong một sự kiện do Hội đồng Đại Tây Dương tổ chức, The Defense News Naval Warfare dẫn lời Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết, Bắc Kinh đang theo đuổi việc thu hồi Đài Loan càng sớm càng tốt, nhất là trong bối cảnh tình hình thế giới hiện nay đang có nhiều diễn biến phức tạp và khó lường. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một tỉnh đang chờ thống nhất và không loại trừ khả năng sử dụng vũ lực để thu hồi hòn đảo. Hôm 19 tháng 10, truyền thông đảo Đài Loan và Hoa Kỳ đã đồng loạt đưa tin Đài Bắc vừa thông qua một thỏa thuận trị giá 78 triệu đô la Mỹ với Washington nhằm duy trì hệ thống phòng không MiG-104 Patriot hiện có trong biên chế của hòn đảo ít nhất thêm 5 năm nữa. Theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng SCMP, thỏa thuận này đã được công bố trên nền tảng mua sắm trực tuyến của cơ quan phòng vệ Đài Loan. Theo tờ báo có trụ sở tại Hồng Kông, một nguồn tin trong lực lượng phòng vệ Đài Loan nói rằng, ngoài việc ký kết thỏa thuận, Đài Bắc còn kêu gọi các đội kỹ sư từ Lockheed Martin và Raytheon, hai nhà thầu quốc phòng hàng đầu của Mỹ, cử đại diện và các chuyên gia đến đồn trú lâu dài tại hòn đảo. Giải thích lý do cho lời kêu gọi này, hòn đảo cho biết việc duy trì một đội ngũ chuyên gia quốc phòng cấp cao của Mỹ tại đây sẽ giúp Đài Loan yên tâm hơn trong việc vận hành và bảo dưỡng kịp thời các hệ thống Patriot vốn rất phức tạp. Đây là bước đi mới nhất của hòn đảo sau các cuộc tập trận không hải quân của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA ở eo biển Đài Loan, ngay sau chuyến thăm hòn đảo của Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ Nancy Pelosi.
Thưa quý vị, Philippines từng cho biết là sẽ mua vũ khí từ nhiều nước khác nhau trong bối cảnh căng thẳng trên Biển Đông tiếp tục leo thang. Sau khi hủy thỏa thuận mua trực thăng của Nga, có thể Philippines sẽ tìm kiếm sự thay thế bằng hợp đồng với Mỹ. Theo trang tin Nikkei, khả năng trên càng được khẳng định qua phát biểu của Tổng thống Philippines trong bài phỏng vấn gần đây. Trả lời phỏng vấn ngày 20 tháng 10, Tổng thống Philippines ông Ferdinand Marcos cho biết Philippines đã bảo đảm sự thay thế bằng nguồn cung từ Mỹ. Trong bất kỳ trường hợp nào, Philippines cũng có nguồn cung thay thế. Hiện chưa rõ phát biểu của ông Marcos có đồng nghĩa với việc thỏa thuận với Mỹ được ký kết hay chưa. Tuy nhiên, trang tin Nikkei cho hay Philippines có thể sẽ mua trực thăng quân sự của Mỹ sau khi bỏ qua hợp đồng trị giá 216 triệu đô la với Nga. Được biết, ngoài lĩnh vực quân sự, Philippines dưới thời tân Tổng thống Ferdinand Marcos còn tăng cường giao dịch với Mỹ trên nhiều lĩnh vực khác, bao gồm cơ sở hạ tầng kỹ thuật số và năng lượng sạch. Trong khi đó, GMA News dẫn lời đại sứ Nga Marat Pavlov cho biết ông chưa nhận được thông báo chính thức từ Philippines về việc hủy bỏ hợp đồng. Thưa quý vị, theo Reuters, sau thông tin Thủ tướng Anh Liz Truss quyết định từ chức, hôm 21 tháng 10, Thủ tướng Úc Anthony Albanese cho biết ông lo ngại bất ổn chính trị ở xứ sở sương mù có thể khiến thỏa thuận thương mại tự do giữa Canberra và London bị đình trệ. Phát biểu trước báo giới, ông Albanese nói, tôi lo ngại trước bất kỳ sự chậm trễ nào xảy ra đối với Hiệp định Thương mại Tự do Úc-Anh. Được biết, hiệp định mà Thủ tướng Úc đề cập đã được hai nước ký kết vào tháng 12 năm 2021. Hiệp định này được kỳ vọng sẽ thúc đẩy thương mại song phương Úc-Anh thêm hơn 10 tỷ bảng Anh, tương đương 13,3 tỷ đô la Mỹ. Ông Albanese cho biết, tôi đã thảo luận với Thủ tướng Truss về việc theo dõi nhanh tiến trình Hiệp định Thương mại Tự do. Tất nhiên, tôi sẽ nói chuyện với bất kỳ ai sẽ trở thành Thủ tướng tiếp theo của Vương quốc Anh về vấn đề này. Được biết, Thủ tướng Liz Truss đã từ chức vào hôm 20 tháng 10, chính thức trở thành người nắm giữ nhiệm kỳ ngắn nhất và hỗn loạn nhất so với bất kỳ Thủ tướng Anh nào trước đó. Bà đã đối mặt với hàng loạt lời kêu gọi từ chức sau khi công bố chương trình kinh tế, khiến thị trường Anh chao đảo. Theo Reuters, mưa lớn liên tục tại Ấn Độ gây hại cho hàng loạt cây trồng vụ hè như là lúa gạo, đậu tương, bông, đậu và rau ngay trước khi thu hoạch, phá hỏng giấc mơ về một vụ mùa bội thu của hàng triệu nông dân. Theo Chandra Shekhar Yadav, một nông dân ở phía bắc thành phố Gorakhpur, chia sẻ với Reuters, các loại cây trồng đều đã đến vụ thu hoạch, nhưng lượng mưa lớn làm nước dâng cao, gây ngập úng trên diện rộng. Cho đến nay, Ấn Độ đã hứng chịu lượng mưa trái mùa ở mức cao hơn 82% so với thông thường. Thêm vào đó, hiện tượng La Nina hiếm gặp cũng có thể khiến lượng mưa vượt mức trung bình trong tháng 11 tới. Giáo sư kinh tế Đại học Delhi, Aswani Mahajan cho biết, tình hình vụ mùa thất bát đang làm dấy lên lo ngại giá cả thực phẩm sẽ tăng cao, đặc biệt là đối với những loại ngũ cốc nói trên. Giá của tất cả mặt hàng đều tăng, người dân nghèo vốn tiêu thụ nhiều rau, nhưng giá rau lại đang tăng chóng mặt. Một người dân đang mua sắm tại một khu chợ ở Tây Bengal rầu rĩ. Giá lương thực ở Ấn Độ đã ở mức cao nhất trong hơn 2 năm qua và có thể tiếp tục tăng cao, thay vì sẽ giảm sau vụ thu hoạch như thường lệ. Tình hình trên có thể sẽ đẩy hàng triệu người nghèo ở các vùng nông thôn của Ấn Độ vào cảnh vô cùng khó khăn. Theo Reuters, các nhân viên y tế trực thăng tại Anh đang được huấn luyện lái bộ đồ phản lực kiểu người sắt Iron Man để có thể nhanh chóng đến các khu vực đồi núi, thực hiện nhiệm vụ cứu nạn nhanh hơn và cơ động hơn. Anh Jamie Walsh, một nhân viên y tế của dịch vụ cứu thương hàng không Great North Air, lần đầu tiên được thử nghiệm bay với bộ trang phục kiểu người sắt tại một sườn núi ở quận Cumbria, Tây Bắc nước Anh, trong điều kiện mưa lớn và gió giật với vận tốc hơn 30 dặm một giờ. Theo Reuters, các chuyến bay thử nghiệm của anh Walsh trong hơn một năm qua được công ty năng lượng tái tạo Ørsted của Đan Mạch hỗ trợ. Công ty Gravity Industries đã phát triển bộ đồ phản lực nói trên từ năm 2017 với phiên bản in 3D mới nhất có thể đạt tốc độ hơn 85 dặm một giờ ở độ cao hơn 12.000 feet so với mặt đất. Tuy nhiên, các nhân viên y tế thường bay chậm hơn và ôm địa hình để đảm bảo an toàn. Gravity Industries cũng đang thử nghiệm trang phục này trong các lực lượng tinh nhuệ và biệt kích của Anh, bao gồm cả lực lượng trên biển. Bộ đồ phản lực đã thể hiện tốt vai trò của mình trong tất cả lần diễn tập, trong đó gần nhất là việc Hải quân Hoàng gia Anh diễn tập trên tàu sân bay HMS Queen Elizabeth hồi tháng 9 vừa qua, Reuters cho biết. Và tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.